Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ mẫu móc mới của Ni. Đây là đề xuất của bạn đã gửi đến và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Hai bé hổ này thì đều có công thức giống nhau hết, kích thước khác nhau là bởi vì là Ni đã sử dụng sợi len khác nhau. Thì đối với bé hổ lớn hơn này thì đây là loại len mà Ni đã sử dụng. Đây là loại len mà Ni đã sử dụng để móc để bé hổ lớn này. Thì sợi len này có kích thước là 3mm và Ni đã sử dụng đầu kim là 3.0. Chiều dài tính từ chân phía trước cho tới chân phía sau nè là 15cm và chiều cao là tính từ đền cho lên tới cái tai nè là 17cm. Đối với bé hổ nhỏ hơn này thì đây là bé hổ mà Ni làm trong video. Đây là loại len mà Ni đã sử dụng để móc bé hổ nhỏ này. Đây là tên của loại len này. Khi mà Ni mua sợi len này á, thì người bán họ nói là sợi len này 2mm, nhưng mà Ni nghĩ là sợi len này là có kích thước là 2,25mm. Và Ni đã sử dụng đầu kim là 2.0. Nếu mà bạn móc sợi len này thì Ni nghĩ là nên sử dụng đầu kim 2.25 nha. Tính từ kim chân phía trước cho tới chân phía sau nè là 13cm và chiều cao là tính từ chân cho tới tai là 14cm. Các bạn sử dụng loại len nào cũng được nha. Đầu tiên mình sử dụng len màu trắng. Hàng thứ nhất mình có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Mũi móc đơn đầu tiên, mũi móc đơn thứ hai, ba, 4, 5, 6. Đi đã móc xong 6 mũi móc đơn. Bây giờ mình kéo cái sợi dây ngắn này để mình khép kín vòng tròn. Để kết thúc hàng thứ nhất, mình móc một mũi chược vào mũi đầu tiên của hàng thứ nhất. Mình kéo căng cái sợi len này thì mũi chược của mình nó sẽ nhỏ. Mình đi một mũi chược nhỏ xíu nha. Hàng thứ hai mình có 6 mũi tăng. Mũi tăng là mình móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Để bắt đầu hàng thứ hai móc một mũi xích nhỏ xíu. Mình kéo căng cái sợi len thì mũi xích của mình nó sẽ nhỏ. Mũi đầu tiên của hàng thứ hai đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt, móc một mũi tăng. Ni sử dụng sợi len khác màu để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi đầu tiên là mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi tăng. Mũi tăng là móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Một nè. Ni đã có một mũi tăng, bây giờ mình lặp lại 5 lần nữa. Mũi tăng thứ hai nè. Mũi tăng thứ ba. Mũi tăng thứ tư. Mũi tăng thứ năm.
mũi tăng thứ 6. Ni đã móc xong 6 mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ hai, mình móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ hai. Mình kéo căng cái sợi len thì cái mũi trượt của mình nó sẽ nhỏ nha. Hàng số 3, để bắt đầu hàng số 3 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ ba, mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn. Chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai. Và tiếp theo là mình có một mũi tăng. Mình có một cụm 2 mũi đơn và một mũi tăng, được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni lặp lại thêm 3 lần nữa. Xong lần thứ hai. Xong lần thứ ba. Xong lần thứ 4. Ni đã móc xong cụm 2 đơn và một tăng lặp lại 4 lần. Để kết thúc hàng thứ ba, mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ ba. Hàng thứ tư mình có một cụm 3 mũi đơn và một mũi tăng, được lặp lại 4 lần. Để bắt đầu hàng thứ tư, mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn. Chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai. 3. Đây đã có 3 mũi đơn và tiếp theo là mình có một mũi tăng. Cụm 3 đơn và một tăng này được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Được 2 lần. Xong 3 lần. Bốn lần. Ni đã móc xong cụm 3 đơn và một tăng, được lặp lại 4 lần. Để kết thúc hàng thứ tư, mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu hàng thứ năm, mình cũng đi một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ năm, mình đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn. Chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai. 3, 4, 5. Ni đã có 5 mũi đơn. Tiếp theo là mình kết hợp với màu cam.
Kéo hết sợi dây màu trắng. Đối với màu cam này thì mình có 10 mũi đơn len màu cam. Ni kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Ni đã móc xong 10 mũi đơn len màu cam. Bây giờ mình đổi qua màu trắng, mình có 5 mũi đơn len màu trắng. Ni móc lại cái mũi cuối cùng của sợi màu cam này nha. Có rất là nhiều cách để đổi màu len nhưng mà Ni lại thích cách đổi màu len này tại vì nó nhanh á, nó nhanh hơn. Ni đã móc xong 5 mũi đơn len màu trắng. Để kết thúc hàng thứ 5, móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ 5. Mình móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn phía bên cạnh. Mũi đơn thứ hai, 3. Ni kéo theo sợi len màu cam qua để chuẩn bị đổi màu. Ni đã móc xong 5 mũi đơn len màu trắng. Bây giờ mình cũng có 10 mũi đơn len màu đen, màu cam. Ni kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Ni đã móc xong 10 mũi đơn len màu cam và tiếp tục có 5 mũi đơn len màu trắng. Để kết thúc hàng thứ 6, mình cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 7, số 8 các bạn lặp lại tương tự nha. Để bắt đầu hàng số 9, mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Đi kéo sợi len màu cam qua để chuẩn bị đổi màu. Đi đã móc xong 6 mũi đơn
màu trắng và bây giờ mình có 2 mũi đơn màu cam, một mũi tăng màu trắng, hai mũi tăng màu cam, một mũi tăng màu trắng, hai mũi đơn màu cam, và 6 mũi đơn màu trắng. Kết thúc hàng thứ 9 cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Các bạn cứ làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Hàng số 11. Hàng số 11 này Ni đã móc xong 6 mũi đơn màu trắng, 2 mũi tăng cũng màu trắng và 2 mũi tăng màu cam. Bây giờ tiếp tục là mình có 4 mũi đơn màu trắng. 1 nè. 2 nè. Ni đánh dấu cái sợi len này để đánh dấu cái chỗ này để lát nữa mình gắn con mắt vào. 3. 4. Mình đánh dấu cái sợi len ở đây để lát này nữa cái chỗ này mình sẽ gắn mắt vào nha. Tiếp tục là có 4 mũi đơn màu cam. 1, 2. Ni kéo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. 3. 4. Và tiếp theo mình cũng có 4 mũi đơn màu trắng. 1, 2. Ni bên này Ni cũng đánh dấu sợi len để lát nữa mình nhớ chỗ này mình gắn mắt vào. 3. 4. Cái chỗ mình đánh dấu nè, lát nữa mình sẽ gắn con mắt vào đây nha. Và tiếp tục các bạn cứ làm theo công thức nha. Mình sẽ gắn con mắt này vô ngay cái chỗ mà mình đánh dấu cái sợi chỉ này.
Bây giờ mình tiếp tục mình móc hàng số 16. Hàng số 16 là bắt đầu là mình không móc màu trắng nữa mà mình chỉ móc mỗi màu cam thôi, để chuyển qua màu cam. Để chuyển qua màu cam, Ni rút cái mũi kết hàng của hàng số 15 ra nha. Ni sẽ đi lại mũi kết hàng của hàng số 15 với len màu cam. Ni sẽ kéo sợi len màu cam qua đây. Mình móc lại một mũi đơn để mình kéo cái sợi màu cam qua. Ni sẽ móc lại mũi kết hàng của hàng số 15 với len màu cam. Rút hết sợi dây màu trắng. Và móc lại mũi kết hàng của hàng số 15. Hàng số 16, 17, 18 mỗi hàng có 40 mũi đơn. Để bắt đầu hàng số 16 cũng lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi đơn và các chân còn lại đều là mũi đơn. Mình cắt cái sợi len màu trắng này luôn. Nên sẽ gặp lại bạn ở hàng số 19 nha. Hàng số 19 mình có một cụm 6 đơn và một giảm được lặp lại 5 lần. Để bắt đầu hàng số 19 mình cũng đi. Để bắt đầu hàng số 19 cũng bóc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn chân bên cạnh. Mũi đơn thứ hai, 3, 4, 5, 6. Ni đã có 6 mũi đơn và tiếp theo là mình có một mũi giảm. Mũi giảm là mình móc 2 mũi đơn giảm cộng 1. Kéo móc mũi giảm mình kéo căng cái sợi len một xíu nha. Cụm 6 đơn và một giảm này được lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi và bây giờ Ni lặp lại thêm 4 lần nữa. Xong lần thứ hai. Xong lần thứ ba. Xong lần thứ 4. Xong lần thứ 5. Ni đã móc xong cụm 6 đơn và một giảm lặp lại 5 lần. Để kết thúc hàng số 19 mình cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 20 mình có một cụm 5 đơn và một giảm được lặp lại 5 lần. Để bắt đầu hàng số 20 cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ 20 mình cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn chân bên cạnh. 2, 3, 4,
5, Ni đã có 5 mũi đơn và tiếp theo là mình có một mũi giảm. Cụm 5 đơn và một giảm này được lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni lặp lại thêm 4 lần nữa. Hàng số 21. Mình có một cụm 4 đơn và một giảm được lặp lại 5 lần. Để bắt đầu hàng số 21, móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi móc đơn. Chữ bên cạnh. 2 3 4. Đây đã có 4 mũi đơn và tiếp theo là mình có một mũi giảm. Bốn đơn và một giảm này được lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni lặp lại thêm 4 lần nữa. Để cái đầu nó quay được, mình cần có 2 hạt nút. Hạt nút này có kích thước là 1,5 cm và mình cần một đoạn dây kẽm dài từ 15 cho tới 20 cm. Mình đặt cái hạt nút ngay ở giữa cái đường này nha. Cái hạt nút này mình để sát cái len, mình đừng có để cái cộm cái len vào nha. Và mình tiếp tục mình móc. Để bắt đầu hàng số 22 cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng thứ 22 cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn chân bên cạnh. 2 3, Ni đã có 3 mũi đơn và tiếp theo mình có một mũi giảm. Cụm 3 đơn và một giảm này được lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni tiếp tục móc thêm 4 lần nữa. Các bạn cứ lặp lại hàng 23, 24, các bạn cứ lặp lại theo công thức nha. Kết thúc hàng số 24, Ni không móc mũi trừ kết hàng ở đây nha, để lát nữa Ni sẽ sử dụng kim. Mũi đầu tiên của hàng số 24. Cạnh trong mũi cuối cùng. Cạnh trong mũi cuối cùng hàng số 24. Mình để cái sợi len ở đây để lát nữa mình khâu kín cái miệng lại. Hàng thứ nhất mình có một vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn.
Hàng thứ hai mình có 3 mũi tăng len màu cam và 3 mũi tăng len màu trắng. Để bắt đầu hàng thứ hai cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi tăng. Chui bên cạnh mũi tăng thứ hai. Mũi tăng thứ ba. Đây đã có 3 mũi tăng. Kéo hết sợi màu cam. Tiếp theo có 3 mũi tăng màu trắng. Kết thúc hàng cũng đi một mũi. Kết thúc hàng cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên. Hàng thứ ba, bắt đầu hàng thứ ba là len màu cam, cho nên đi sẽ gỡ cái len màu trắng này ra. Đi sẽ móc lại mũi trượt với len màu cam. Đi móc lại mũi trượt của kết hàng số 2 bằng len màu cam. Hàng số 3 mình có một cụm, một đơn một tăng lặp lại 3 lần len màu cam. Bắt đầu hàng số 3 cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn, chui bên cạnh một mũi tăng. Một đơn một tăng này được lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại 2 lần nữa. Lần thứ hai nè, lần thứ ba. Ni kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu. Ni đã móc xong cụm một đơn và một tăng lặp lại 3 lần. Bây giờ với len màu trắng mình cũng có một đơn và một tăng lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần và bây giờ là lần thứ hai. Lần thứ ba. Ni kéo sợi len màu cam qua để chuẩn bị đổi màu. Kết thúc hàng số 3 cũng móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 4, số 5. Để bắt đầu hàng số 4 cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 4 đâm kim vào đúng cái chân, đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt. Móc một mũi đơn chân bên cạnh. Mũi đơn thứ hai mình có 9 mũi đơn len màu cam. Đi kéo theo sợi len màu trắng qua để chuẩn bị đổi màu.
Và mình đổ qua lên màu trắng cũng có 9 mũi đơn lên màu trắng. Đi kéo theo sợi len màu cam qua để chuẩn bị đổi màu. Kết thúc hàng cũng móc một mũi chược nhỏ xíu và mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 5 cũng lặp lại tương tự nha. Được. Kết thúc hàng số 5 cũng móc một mũi chược nhỏ xíu và mũi đầu tiên của hàng bằng len màu cam. Mình cắt một sợi dây dài len màu cam. Và sợi dây màu trắng này mình cắt sát luôn. Mình để một sợi dây màu cam thôi. Cái tay mình sẽ gắn ở trên hàng 18, 20, cách nhau 6 chân. Mình canh cái mặt ở giữa nè, cách nhau 6 chân nha. Mười tám, 19, 20. Mình đặt cái tay nó hơi cong cong này.
Ni đã móc xong 3 hàng, bây giờ hàng thứ tư là mình gấp đôi cái mảnh len này lại và mình móc mũi đơn cả hai cái mép này luôn. Đặt cái môn dưới này ở hàng số 9. Len màu hồng. Cái lỗ mũi mình khâu ở hàng 3 và 4. Mình căng như này giữa đi nha.
đâm kim vào cái trung tâm của vòng tròn ba thuật này, hàng số 1 này, vòng tròn ba thuật này, mình đâm vào ngay chỗ cái trung tâm của vòng tròn ba thuật, đâm qua hàng số 9. Đâm qua hàng số 9. Bây giờ mình móc cái lông ở đây nha, lông hai bên má này nha. Mình cắt 18 vòng nha. Mình móc cái hàng này nè, mình móc 6 mũi ở đây nha, ở ngay cái kẽ này nè. Mình móc ngay cái đường này này 6 mũi. Cái đường này thì 3 mũi, mình móc ở giữa đây 3 mũi. Mình kéo cái sợi chỉ đầu tiên nha, rút hết sợi chỉ đầu tiên này. Rút hết sợi chỉ đầu tiên này. Rút
hết sợi chỉ trước nè. Kéo hết sợi chỉ trước. Cái mũi, cái sợi thứ 6 này thì mình trút nó luôn nha. Mình rút cái sợi cuối cùng thứ 6 này luôn. Cái hàng trên này thì mình móc 3 mũi ở giữa cái đoạn này nha. Ở giữa cái đoạn này mình móc 3 mũi. Cái mũi thứ 3 này mình cũng rút luôn nha. Mình rút cái mũi thứ 3 này luôn. Bên này cũng vậy. Mình móc hàng này mình móc 6 mũi. Hàng này 3 mũi.
cạnh ngoài, bỏ một cạnh, lấy một cạnh, lấy một cạnh trước, bỏ một cạnh, lấy một cạnh trước, bỏ một cạnh, lấy một cạnh, bỏ một, lấy một. Sau đó mình giấu cái sợi chỉ đi.